Đây là chương trình Anh ngữ sinh động, New Dynamic English, bài thứ 10. Phạm Văn xin kính chào quý vị thính giả. Trong bài học này, trước hết, quý vị nghe ông Gary Angleton trả lời câu hỏi, ở Mỹ nên làm lâu với một sở, hay đổi việc thì hơn? In the United States, is it better to stay with a company or to change jobs? Sau đó, quý vị nghe một nhóm nhân viên thương mại trong một buổi huấn luyện. Họ học cách mô tả trách nhiệm của họ. Xin nghe mấy chữ khó. Otherwise, đánh vần O-T-H-E-R-W-I-S-E, otherwise, nếu không thì. Top executive, nhân viên quản trị cao cấp ở một hãng hay công ty. Executive, đánh vần E-X-E-C-U-T-I-V-E, top executive. Corporation, tổ hợp công ty. C-O-R-P-O-R-A-T-I-O-N, corporation. Quý vị cũng nghe câu keep your skills up to date. Keep your skills up to date. Trau dồi khả năng cho hợp với đà tiến triển. Quý vị cũng nghe thành ngữ out of date, cũ, lỗi thời, trái nghĩa up to date, hợp thời, kịp đà tiến triển. Quý vị cũng nghe chữ field, F-I-E-L-D, field là ngành hay là địa hạt chuyên môn của mình. College classes là các lớp trình độ đại học. Quý vị cũng nghe câu build up your network. Network viết là một chữ N-E-T-W-O-R-K. Build up your network là duy trì liên lạc chặt chẽ với bạn bè và người quen. Còn một nhóm chữ nữa là stay in close contact. Stay in close contact. Quý vị cũng nghe hai câu ask for advice. Ask for advice, nghe lời khuyên. Còn muốn khuyên ai thì nói offer advice. Advice, A-D-V-I-C-E. Ask for advice. Offer advice. Xin mời quý vị nghe đoạn đầu của bài học. Culture tips. Hello again. We're here with Gary Angleton, our business language expert. We have an email question for you, Gary. The question is, in the U.S., is it better to stay with one company or to change jobs? If you want to be an important executive in a large corporation, it is probably better to change companies at least once or twice. Large corporations hire at least half of their top executives from outside the company. You should try to stay at each job for at least a year, however. Otherwise, it will look bad. Here's another email question. What should I do if I want to change jobs? Well, the most important thing is to keep your skills up to date. This is especially important if you aren't young anymore. It is unfortunate, but some employers may think that your knowledge is out of date. Take college classes in your field at night or on weekends or even on the Internet. Do you have any other advice? Yes, stay in close contact with everyone you know in other companies. Send them friendly emails and cards. Ask them for advice and offer yours. Build up your network. This network will be useful if you need their help to move to their company someday. Thank you, Gary. Let's take a break. Sentence completion, điền câu cho đầy đủ ý nghĩa. Khi nghe tiếng chuông, xin quý vị điền vào chỗ trống bằng một chữ đã học để cho câu có đủ ý nghĩa. Sau đó mời quý vị lặp lại câu vừa nghe. Sentence completion. Listen. Complete the sentence. A person in top management in a company is called an executive. The person is called an executive. Try to stay at each job for at least a year. Try to stay for at least a year. If you want to get a new job, it is important to keep your skills
up to date. Keep your skills up to date. Trong phần tới, bà Rachel Jones, người huấn luyện, xin mỗi người tự giới thiệu mình làm ở hãng nào và làm việc gì. Họ học cách mô tả trách nhiệm của họ. Quý vị nghe các chữ khó. Cultural differences, dị biệt văn hóa, cultural differences. Cultural sensitivity, sensitivity, sự ý thức, cultural sensitivity, sự ý thức hiểu biết về văn hóa của các chủng tộc khác. Sensitivity, đánh vần S-E-N-S-I-T-I-V-I-T-Y, sensitivity. Tĩnh tự của nó là sensitive, nhạy cảm, tế nhị, khéo léo, không để làm mất lòng người khác. Quý vị cũng học chữ accountants, A-C-C-O-U-N-T-A-N-T-S, accountants, nhân viên kế toán. Tax documents, tài liệu về thuế vụ, tax documents. Sales personnel, sales, S-A-L-E-S, personnel, P-E-R-S-O-N-N-E-L, sales personnel, nhân viên mãi vụ. Inventory, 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 I-N-V-E-N-T-O-R-Y, inventory, là kiểm kê, xin nhớ nhấn mạnh phần đầu, inventory. Quý vị cũng nghe câu, I train executives to understand cultural differences in a workplace. Tôi huấn luyện các nhân viên quản trị cao cấp để giúp họ hiểu về dị biệt văn hóa tại nơi làm việc. I train executives to understand cultural differences in a workplace. Chữ workplace có thể viết là một chữ. Quý vị cũng nghe chữ Acme, A-C-M-E, Acme, tên hãng. Danh từ Acme, A-C-M-E có nghĩa là cực điểm, điểm cao nhất. Quý vị cũng nghe chữ VCR, máy thâu và phát băng hình video. Chữ VCR viết tắt ở chữ Video Cartridge Recorder. Video đánh bằng V-I-D-E-O, Cartridge, C-A-R-T-R-I-D-G-E, Recorder đánh bằng R-E-C-O-R-D-E-R, VCR, Video Cartridge Recorder. Quý vị cũng nghe chữ that sort of thing. That sort of thing là những sản phẩm tương tự như vậy. Xin mời quý vị nghe đoạn tiếp. Business dialogue. Describing job responsibilities. Today's business dialogue is about describing your job responsibilities. Sometimes it's necessary to describe what you do at your job. Let's listen to a group of business people at a training session. The trainer asks them to introduce themselves. Okay, before we get started, let's go around the table and introduce ourselves. My name is Rachel Jones, and I'm a cultural sensitivity trainer. I train executives to understand cultural differences in the workplace. How about you, Dan? My name is Dan Alvarez. I'm an accountant at Acme Accounting. I prepare tax documents for large and small businesses. I'm Janine Walters. I'm a sales representative for Ace Department Stores. I handle sales for the northeastern United States. My name is George Patowski. I'm general manager at Astro Electronics. We sell TVs, VCRs, radios, that sort of thing. I'm in charge of the sales personnel, and I make sure that our inventory is up to date. Thank you all for those introductions. Bây giờ đến phần thực tập chú trọng về phần vụ. Tiếng Anh gọi là Focus on Functions. Mô tả trách vụ công việc của mình. Describing job responsibilities. Describing job responsibilities. Quý vị nghe chữ handle. H-A-N-D-L-E. To handle là lo, là chịu trách nhiệm về. Thí dụ như trong câu I handle sales. Tôi lo về mãi vụ. Quý vị cũng nghe lại up to date là cập nhật hóa, chính xác, viết rời làm 3 chữ up to date.
Xin quý vị nghe một nhóm chữ rồi lặp lại cả câu mô tả trách vụ công việc của mình. Focus on functions. Describing job responsibilities. Now let's focus on how to describe your job responsibilities. Listen to these sentences. I handle sales. I handle sales for the northeastern United States. I prepare tax documents. I prepare tax documents for large and small businesses. I'm in charge of the sales personnel. I'm in charge of the sales personnel, and I make sure that our inventory is up to date. Sau đây là phần mách giúp của Gary. Gary's tips, trong đó quý vị nghe Gary chỉ cách nói vắn tắt 1-2 câu mô tả trách vụ trong công việc của mình. Nghĩa là nói mình làm gì. Hãy nghe những nhóm chữ như I train, T-R-A-I-N, I train, tôi huấn luyện, I prepare. Như trong câu I prepare tax, tôi khai thuế vụ, prepare nghĩa là sửa soạn. Quý vị cũng nghe chữ state là một động từ S-T-A-T-E, nghĩa là nói ra. Xin mời quý vị nghe. Gary's tips. Welcome back. It's time for Gary's tips. What's your topic for today, Gary? Today, I'll be talking about describing your job responsibilities. In many situations, you need to describe what you do in your job. In a job interview, for example, you need to be able to state 2 or 3 of your main responsibilities. And when you meet other business people at a meeting, a trade show, or even at a party, they may ask you what you do in your job. You should be able to describe what you do in 1 or 2 sentences. Think of a clear way to describe what you do. Let's listen again to part of the business dialogue. Listen for the expressions I train and I prepare. My name is Rachel Jones, and I'm a cultural sensitivity trainer. I train executives to understand cultural differences in the workplace. How about you, Dan? My name is Dan Alvarez. I'm an accountant at Acme Accounting. I prepare tax documents for large and small businesses. Let's listen to some more of the business dialogue. This time, listen for the phrases I handle and I'm in charge of. I'm Janine Walters. I'm a sales representative for Ace Department Stores. I handle sales for the northeastern United States. My name is George Patowski. I'm general manager at Astro Electronics. We sell TVs, VCRs, radios, that sort of thing. I'm in charge of the sales personnel, and I make sure that our inventory is up to date. We just heard people describing what they do in their jobs. Try writing down what you do in your work. Then think of 1 or 2 sentences that clearly describe what you do and practice saying them. Well, that's all we have time for today. I hope today's tips were helpful. Thanks, Gary. Well, our time is up. Tune in again next time for Functioning in Business. See you then. Quý vị vừa học xong bài số 10 trong chương trình Anh ngữ sinh động, New Dynamic English. Phạm Văn xin kính chào quý vị thính giả và xin hẹn gặp lại trong bài học kế tiếp.